Xin chào mọi người, mình là Hoàng Long. Và hôm nay mọi người hãy cùng mình khám phá vẻ đẹp của Sài Gòn, hay còn tên gọi khác nữa là thành phố Hồ Chí Minh. Một thành phố năng động, đang sống, đầu tàu kinh tế cả nước và là thành phố lớn nhất Việt Nam. Đầu tiên thì về bản thân mình có rất nhiều những kỷ niệm và những câu chuyện gắn bó với thành phố này. Sài Gòn là nơi mình quyết định dành những năm tháng tuổi trẻ nồng nhiệt nhất của mình để đồng hành và gắn bó. Và lúc mình quyết định vào Sài Gòn, ngay khi đã thi tốt nghiệp xong, đến mẹ mình cũng không thể ngờ rằng là mình lại có thể liều lĩnh đến vậy. Nhân tiện thì trên visa này, con muốn nói rằng con cảm ơn mẹ rất nhiều. Cảm ơn mẹ đã tin tưởng ở con, ủng hộ con, cho con được tự do sống cuộc đời mà con muốn. Những gì con đạt được cho tới ngày hôm nay cũng đều nhờ có mẹ. Mẹ con mình đã gắn bó với nhau 18 năm trời. Những kỷ niệm đẹp hay buồn vui đều có cả. Và cũng đến lúc con phải đi xa, trải nghiệm những điều mới lạ và thực hiện ước mơ. Mẹ yên tâm, dù có xa nhưng mẹ vẫn luôn hiện hữu trong trái tim con. Những ngày đầu khi bước chân tới thành phố này, mình đã rất ấn tượng với lối sống phóng khoáng, thoải mái, cũng rất thân thiện của con người nơi đây. Nhịp sống năng động, tự do, rất hợp với mình. Và tới rồi thì thực sự là mình không muốn về nữa. Trước lúc biết điểm thi thì mình còn tự nhủ rằng nếu có lỡ mà trượt nguyện vọng 1 ở Đại học Sài Gòn thì mình sẽ ở đây luôn, không về Bắc học đại học nữa. Nhưng cuối cùng thì may mắn đã mỉm cười với mình. Mình đã đỗ nguyện vọng 1 ngành du lịch ở trường Đại học Sài Gòn. Cho những ai chưa biết trường mình thì trường mình là trường có trong MV Em Gái Mơ của Hương Tràm. Nói thế cho mọi người dễ hình dung nha. Trường mình rất đẹp, kiến trúc Pháp. Ẩm thực Sài Gòn đối với người miền ngoài như mình lúc mới ăn thì thấy có vẻ hơi ngọt, nhưng dần dần cũng quen. Đến bây giờ thì món nào mình cũng chơi hết. Quá là hợp với mình luôn, bởi vì một phần mình rất dễ thích nghi với những điều mới lạ. Và bây giờ mọi người hãy cùng mình khám phá những điểm đến không thể bỏ lỡ ở Sài Gòn nào. Let's go! Đầu tiên là nhà thờ Huyện Sĩ, được xây dựng đầu thế kỷ 20. Tên Huyện Sĩ được đặt theo tên của ông Lê Phát Đạt, một trong những người giàu có nhất Nam Kỳ từ bấy giờ, và là ông ngoại của Nam Phương Hoàng hậu, vợ của vua Bảo Đại. Ông đã dâng hiến phần lớn tài sản của mình để xây dựng nhà thờ này. Nhà thờ Huyện Sĩ được xây dựng theo phong cách kiến trúc Gothic với đặc điểm nổi bật là các mái vòm nhọn và cửa kính màu tinh tế. Cho những ai tới Sài Gòn muốn tìm mình thì mình ở trong cái ngõ ngay đối diện nhà thờ này nha. Sáng nào tập thể dục mình cũng đi qua nhà thờ này nên nó khá là quen thuộc với mình. Nhà thờ thường tổ chức các thánh lễ, đặc biệt vào các ngày lễ lớn như Giáng sinh và Vụ Phục Sinh, thu hút đông đảo giáo dân và du khách. Tiếp theo đó chính là chợ Bến Thành. Chợ Bến Thành là một trong những chợ lâu đời nhất ở Việt Nam, được xây dựng vào thời Pháp thuộc vào năm 1912. Về tên gọi của chợ Bến Thành thì bến có nghĩa là do chợ nằm gần bến sông nơi các thuyền buồm qua lại, và tên Thành liên quan đến Thành Gia Định cổ thời Nguyễn. Thành Gia Định hiện nay thì không còn nữa, nó đã bị phá hủy hoàn toàn từ thời Pháp thuộc. Chợ Bến Thành là một trong những khu chợ sầm uất nhất tại thành phố Hồ Chí Minh, phục vụ nhu cầu mua sắm của cả người dân địa phương lẫn du khách. Các mặt hàng ở chợ vô cùng đa dạng, từ hàng may mặc, đồ thủ công mỹ nghệ, đồ lưu niệm cho đến thực phẩm, gia vị và các hải sản khô. Du khách đến đây không chỉ để mua quà lưu niệm mà còn để khám phá văn hóa mua bán truyền thống của người Việt Nam, thưởng thức ẩm thực đường phố và tận hưởng không khí sôi động. Điểm đến tiếp theo của mình đó chính là bưu điện thành phố.
Bưu điện Trung tâm Sài Gòn được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 19, giai đoạn năm 1886 đến năm 1891 dưới thời Pháp thuộc. Công trình này được thiết kế bởi Gustave Eiffel, kiến trúc sư người Pháp nổi tiếng với việc thiết kế tháp Eiffel ở Paris. Bưu điện được xây dựng nhằm phục vụ nhu cầu thông tin liên lạc cho người dân với chính quyền thời kỳ đó. Bưu điện Trung tâm Sài Gòn là sự kết hợp tuyệt vời giữa kiến trúc châu Âu cổ điển và phong cách Á Đông, tạo nên một diện mạo đặc biệt. Du khách đến đây không chỉ để gửi thư hoặc mua quà lưu niệm, mà còn để khám phá một phần lịch sử của thành phố, chiêm ngưỡng kiến trúc tuyệt đẹp và cảm nhận nhịp sống tấp nập của Sài Gòn. Mỗi buổi sáng sớm mà vừa nhâm nhi ly cà phê bệt, vừa ngắm nhìn khung cảnh Sài Gòn buổi sớm thì quả là một trong những trải nghiệm khó quên. Ở ngay cạnh bưu điện thành phố có nhà thờ Đức Bà, được xây dựng vào thời kỳ Pháp thuộc. Sau khi chiếm đóng Sài Gòn, chính quyền Pháp nhận thấy nhu cầu xây dựng một nhà thờ lớn để phục vụ nhu cầu tôn giáo của cộng đồng người Pháp và những người theo đạo Công giáo. Kiến trúc sư người Pháp Hippolyte đã thiết kế nhà thờ theo phong cách Romance kết hợp Gothic, lấy cảm hứng từ các nhà thờ lớn ở châu Âu. Nằm ngay phía trước nhà thờ là bức tượng Đức Mẹ Hòa Bình, được đặt ở quảng trường Công xã Paris. Bức tượng cao 4,6 m, nặng 8 tấn, được làm từ đá cẩm thạch trắng của Ý, thể hiện hình ảnh Đức Mẹ Maria giang tay cầu nguyện cho hòa bình thế giới. Nhà thờ Đức Bà không chỉ mang giá trị về tôn giáo mà còn là một phần biểu tượng văn hóa lịch sử quan trọng, trở thành một phần của ký ức tập thể, biểu tượng cho lòng kiên cường và sự phát triển của người dân Sài Gòn. Hiện nay thì nhà thờ đang trong quá trình tu sửa và dự kiến tới năm 2026 sẽ hoàn thành xong. Từ nhà thờ Đức Bà đi dọc theo đường Đồng Khởi một chút, các bạn sẽ tới Nhà hát lớn Sài Gòn. Nhà hát lớn Sài Gòn là một trong những công trình kiến trúc mang tính biểu tượng, một trong những nhà hát cổ kính và đẹp nhất Việt Nam, nổi bật với phong cách kiến trúc Pháp, có vai trò quan trọng trong đời sống văn hóa nghệ thuật của thành phố. Được xây dựng vào năm 1898 và khánh thành năm 1900, nhà hát được thiết kế với mục đích ban đầu là phục vụ nhu cầu giải trí của giới thượng lưu Pháp tại Sài Gòn. Trong những năm từ năm 1956 đến năm 1975, nhà hát trở thành nơi họp quốc hội của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Sau khi đất nước thống nhất vào năm 1975, nhà hát đã được khôi phục lại chức năng ban đầu cho đến bây giờ là nơi biểu diễn nghệ thuật. Ngày nay, nhà hát thành phố Hồ Chí Minh là một trong những điểm quan trọng trong hoạt động nghệ thuật văn hóa của thành phố. Nhà hát thường xuyên tổ chức các buổi biểu diễn nhạc kịch, ballet, opera và các chương trình nghệ thuật đa dạng khác. Điểm đến tiếp theo không thể bỏ lỡ đó chính là Dinh Độc Lập. Dinh Độc Lập được xây dựng vào năm 1868, ban đầu có tên gọi là Dinh Notre Dame, để làm nơi làm việc của Thống đốc Nam Kỳ. Sau khi Pháp rút khỏi Việt Nam năm 1954, nơi này đã trở thành dinh tổng thống của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Năm 1962, trong một cuộc đảo chính, dinh Notre Dame đã bị đánh bom hư hỏng nặng và Tổng thống Ngô Đình Diệm đã quyết định phá bỏ toàn bộ công trình cũ để xây dựng một tòa dinh thự mới. Dinh thự mới được thiết kế bởi kiến trúc sư Ngô Viết Thụ. Công trình mới này được hoàn thành vào năm 1966 và được đặt tên là Dinh Độc Lập, trở thành nơi làm việc của Tổng thống và trung tâm quyền lực của Việt Nam Cộng Hòa. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, xe tăng của Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam đã tiến vào Dinh Độc Lập, hạ cờ của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, đánh dấu sự kết thúc của cuộc chiến tranh và thống nhất đất nước. Sự kiện này đã biến Dinh Độc Lập trở thành biểu tượng của hòa bình và độc lập dân tộc. Đây là trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố.
là một công trình kiến trúc mang đậm phong cách Pháp, tạo điểm nhấn cổ điển giữa không gian hiện đại của phố đi bộ. Đây cũng là một trong những địa điểm nổi bật thường được du khách chụp ảnh. Hiện nay thì ủy ban cũng đã mở cửa cho du khách tham quan, nhưng số lượng có hạn và phải đăng ký trước nha mọi người. Đối diện ủy ban đó chính là phố đi bộ Nguyễn Huệ. Phố đi bộ Nguyễn Huệ là một trong những điểm đến nổi bật và biểu tượng của thành phố, tọa lạc ngay trung tâm quận 1. Được chính thức khai trương vào năm 2015, phố đi bộ Nguyễn Huệ không chỉ là nơi vui chơi giải trí cho người dân địa phương mà còn là điểm thu hút khách du lịch trong và ngoài nước. Phố đi bộ Nguyễn Huệ dài khoảng 670m, bắt đầu từ trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ở phía tây, kéo dài đến bến Bạch Đằng bên bờ sông Sài Gòn ở phía đông. Phố có bề rộng khoảng 60m, được lát đá granite sang trọng và rộng rãi, phù hợp cho các hoạt động đi bộ vui chơi ngoài trời. Ở giữa hồ đi bộ là một đài phun nước lớn và hệ thống chiếu sáng hiện đại, tạo không gian lung linh đẹp mắt vào ban đêm. Hai bên đường là các công trình kiến trúc hiện đại, nhà hàng, quán cà phê và các trung tâm mua sắm lớn. Phố đi bộ là nơi kết nối giữa các nền văn hóa, để du khách có thể trải nghiệm các hoạt động giải trí, thưởng thức âm nhạc đường phố và cảm nhận không khí sôi động của thành phố Hồ Chí Minh. Các nghệ sĩ đường phố thường biểu diễn ca hát, nhảy múa hay chơi nhạc cụ. Mình có dự định sẽ hát dạo ở đây để kiếm thêm thu nhập, thỏa mãn đam mê ca hát và quảng bá hình ảnh cá nhân. Có ai muốn tham gia cùng mình không nào? Đi hết phố đi bộ, các bạn sẽ tới bến Bạch Đằng, là một trong những địa danh lịch sử và văn hóa quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh, nằm dọc bên bờ sông Sài Gòn. Đây không chỉ là một biểu tượng về quá khứ hào hùng của thành phố mà còn là một điểm đến thu hút khách du lịch bởi vị trí đẹp, phong cảnh vô cùng hiện đại với những hoạt động đa dạng trên bến cảng. Tên Bạch Đằng gợi nhớ về chiến thắng Bạch Đằng của người Việt trong quá khứ, nơi các vị tướng Tây Ba như Ngô Quyền và Trần Hưng Đạo đã đánh bại giặc ngoại xâm. Công viên bến Bạch Đằng là một trong những điểm nhấn tại khu vực này, được quy hoạch đẹp mắt với những con đường đi bộ rộng rãi, rập bóng cây xanh, là nơi lý tưởng để người dân thư giãn, tản bộ và ngắm cảnh. Từ bến, các bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh dòng sông Sài Gòn thơ mộng với các hoạt động tàu thuyền tấp nập. Về đêm, khu vực này trở nên lung linh với ánh sáng phản chiếu từ các tòa nhà cao tầng hiện đại dọc bờ sông. Ngoài ra, các bạn có thể trải nghiệm các chuyến du thuyền trên sông, vừa thưởng thức đồ ăn, vừa khám phá vẻ đẹp của thành phố vào ban đêm với không gian vô cùng lãng mạn. Điểm cuối mình muốn giới thiệu đó chính là Hồ Con Rùa. Hồ Con Rùa là một trong những địa điểm nổi bật và biểu tượng của thành phố. Đây không chỉ là một điểm du lịch mà còn là nơi gắn kết văn hóa lịch sử, nằm ở trung tâm quận 3 gần các khu vực quan trọng như nhà thờ Đức Bà, Dinh Độc Lập. Mặc dù tên là Hồ Con Rùa nhưng hiện tại không còn con rùa nào đâu nha mọi người. Về mặt kiến trúc, cấu trúc hình tròn của hồ cùng với cầu đi bộ dạo quanh có phần gợi nhớ đến hình dáng của một con rùa. Rùa trong văn hóa Việt Nam thường được coi là biểu tượng của sự trường thọ và may mắn. Ngoài ra, hồ cũng mang ý nghĩa về việc bảo tồn và bảo vệ môi trường tự nhiên trong khu đô thị. Hồ Con Rùa đã trở thành một phần của đời sống văn hóa người dân Sài Gòn. Đây là nơi gặp gỡ, giao lưu của các thế hệ trẻ và những người yêu thích văn hóa nghệ thuật. Vừa rồi là một loạt những điểm đến không thể bỏ lỡ ở Sài Gòn. Ngoài ra còn có các hoạt động khác các bạn có thể trải nghiệm ở thành phố sôi động này như đi xe buýt trên sông, ngồi trên nóc xe ngắm nhìn thành phố, thưởng thức cà phê trên tầng cao nhất của tòa nhà Landmark 81, hay những buổi chiều hoàng hôn thả diều trên khu đô thị Global Đỗ Xuân Hợp. Đây là cảnh Sài Gòn vào đêm giao thừa. Mình quay được vào đêm 30 khi mình đón giao thừa một mình. Vì một vài lý do như công việc và những mục tiêu mình đề ra nên mình đã quyết định ở lại thành phố. Một cảm giác rất lạ, một chút cô đơn, nhưng mình cảm nhận được tâm hồn mình
cảm nhận được giá trị của sự độc lập và tự thân vận động để theo đuổi những ước mơ của chính mình, cách tự enjoy cuộc sống của mình mà không phải phụ thuộc vào ai khác. Vậy là video sẽ kết thúc ở đây. Hy vọng qua video mọi người có thể hiểu hơn về thành phố năng động này và khám phá nó nếu có dịp tới đây. Nếu thấy hay, hãy tặng cho mình một like và một lượt đăng ký kênh. Nếu có điều gì thắc mắc thì hãy cứ để bình luận phía dưới nhé. Mình sẽ trả lời nhiệt tình luôn. Cảm ơn mọi người rất nhiều.